Xin chào mọi người, hôm nay mình rất vui được chia sẻ một tin mới từ Flatpanel. Đó là chúng mình vừa tích hợp một nhà cung cấp VPS mới, có tên là Cloudfly. Cloudfly chính là nhà cung cấp máy chủ thứ 5 tại Việt Nam mà Flatpanel hỗ trợ. Và đặc biệt hơn nữa, đây là nhà cung cấp đầu tiên cho phép bạn tự tùy chỉnh cấu hình máy chủ. Khi chọn Custom Plan ở đây thì các bạn có thể tùy chọn số lượng CPU, dung lượng RAM, cho tới dung lượng ổ đĩa. Tất cả đều theo nhu cầu của bạn. Với lần tích hợp này, Flatpanel và Cloudfly còn hỗ trợ kết nối ngược. Điều đó có nghĩa là không chỉ bạn có thể đặt VPS Cloudfly ngay trong Flatpanel, mà khi đặt trực tiếp từ Cloudfly, bạn vẫn có thể chọn Flatpanel làm công cụ quản lý máy chủ của mình bằng cách ở Server Type, các bạn chọn một Application. Tại đây các bạn sẽ thấy Flatpanel. Các bạn chỉ cần phiên bản Ubuntu là xong. Và tất nhiên, ngoài các ưu đãi từ Cloudfly, nếu bạn đặt máy chủ thông qua Flatpanel, bạn sẽ được giảm giá thêm 10% cho tất cả các gói. Không những vậy, mọi máy chủ Cloudfly được tạo từ Flatpanel đều được sử dụng đầy đủ tính năng của Flatpanel, cả miễn phí lẫn cao cấp. Nếu bạn đang tìm kiếm một nhà cung cấp máy chủ tại Việt Nam, muốn linh hoạt tùy chỉnh cấu hình và tận hưởng trải nghiệm quản lý máy chủ hiện đại của Flatpanel, thì Cloudfly chắc chắn là một lựa chọn tuyệt vời. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những bản cập nhật tiếp theo của Flatpanel.